Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Mùa hè nóng. Qua một đêm, bị mắc kẹt trong cái lạnh cực độ âm 50 độ C. Tuyết lớn bị gió lạnh thổi điên cuồng bay lượn. Tôi cảm thấy hơi ngạt thở. Tôi cuộn tròn trong góc. Ngay khi tôi cảm thấy tâm trí mình đang dần hoảng loạn, trước mắt dường như xuất hiện một tia sáng trắng. Tôi giật mình tỉnh dậy. Đầu đầy mồ hôi ngồi dậy khỏi giường. Tiếng côn trùng kêu bên ngoài cửa sổ mơ hồ truyền vào. Không có điều hòa trong phòng, nóng như lồng hấp. Lưng tôi ướt đẫm mồ hôi. Lau sạch mồ hôi trên trán. Lại là giấc mơ này. Đây là lần thứ 3 tôi có giấc mơ này. Tôi còn nhớ rất rõ, ngày cực lạnh đến là ngày 21 tháng 8 vào sáng sớm. Lúc đó trời bỗng nhiên có tuyết rơi. Sau đó, địa ngục băng giá nuốt chửng vô số mạng người đã đến. Tôi nhìn điện thoại. Hôm nay là ngày 19 tháng 8, chỉ còn 2 ngày nữa là đến sáng sớm ngày 21. Một tia chớp lóe lên trong đầu tôi, làm cho tôi thông minh, đây không phải là lời tiên tri. Chỉ số mồ hôi của tôi. Cơn buồn ngủ biến mất. Ngồi trên giường suy nghĩ một lúc, tôi cầm điện thoại lên kiểm tra từng cái một. Số dư thẻ ngân hàng của tôi chỉ có 300.000. Tôi phải hành động. Nhưng tay tôi cầm điện thoại di động dừng lại một chút. Động tác đã dừng lại, bởi vì đây là tất cả những gì tôi có. Một lần, chìa khóa vẫn chưa đến. 2 năm nay tôi đã không làm gì cả. Ngay khi tôi bối rối, khi đang quyết định, tin nhắn bất ngờ xuất hiện trên điện thoại, làm cho đồng tử của tôi co lại ngay lập tức. Cục khí tượng, trạm khí tượng Sói Mòn, nhiệt độ cao được diễn ra lúc 13 ngày 18 tháng 8 năm 2024. Báo động đỏ, dự kiến chính dương, nhiệt độ cao nhất ở các khu vực như Phong Dương sẽ đạt 45 độ C. Xin vui lòng làm tốt công việc phòng chống nắng nóng và làm Đây mát. Là tin nhắn trong giấc mơ của tôi. Tôi không ngần ngại nữa, lập kế hoạch ngay. Tôi nhanh chóng tìm người trong phòng ngủ, khẩn trương lắp đặt sơn cách nhiệt và lớp bọt. Bởi vì thời gian quá eo hẹp, không kịp sửa chữa, một số thô và không thẩm mỹ. Nhưng lúc này cũng không thể quan tâm nhiều như vậy nữa. Sau đó còn quét sạch tất cả siêu thị một lần nữa. Trước tiên tôi mua đủ loại ngũ cốc và dầu, trái cây và rau củ. Ngoài ra còn có gia vị cần thiết hàng ngày, đầy đủ mấy giỏ hàng lớn, chia mấy lần chuyển về nhà. Ngoài ra còn có các loại áo lông vũ, sản phẩm giữ nhiệt như chăn bông. Lại tốn rất nhiều tiền. Sau khi mọi việc xong xuôi, tôi mới cầm điện thoại lên, gọi cho bố mẹ tôi đang đi du lịch. Lưu họ quay lại với lý do có chuyện xảy ra ở nhà và đổi tất cả số tiền còn lại thành than đá, khối và củi, đống trong thư viện. Sau khi cực lạnh đến, nước và điện sẽ sớm bị ngắt kết nối hoàn toàn. Muốn sưởi ấm, chỉ có thể sống theo cách nguyên thủy nhất. Tôi không biết những thứ tôi chuẩn bị đủ trong bao lâu, nhưng tôi đã cố hết sức, mọi thứ đã sẵn sàng. Tôi lái xe đến sân bay chờ chuyến bay hạ cánh. Thời gian trôi qua từng giây. Mỗi một giây trôi qua, tôi đều không thể nói ra được, bởi vì còn nửa tiếng nữa, ngày tận thế lạnh lẽo trong giấc mơ đang đến. Nhưng hôm nay của thật rất nóng, nhiệt độ tối đa đạt 46 độ. Chuyện trong mơ thật sự sẽ đến sao? Ngay khi tôi nghĩ, máy bay cuối cùng đã đến trạm. Tôi vội vàng vẫy tay với họ, tiếp tục nhìn vào thời gian trên máy bay 11:57. 3 phút nữa, nơi này sẽ biến thành địa ngục lạnh lẽo. Bố mẹ tôi lo lắng đi ra. Mẹ tôi vội vàng chụp ảnh tôi một chút, nói khẩn trương như vậy, rốt cuộc có chuyện gì vậy? Có chuyện gì vậy? Tôi không có thời gian để nói chuyện với mẹ. Đưa mẹ đi. Tôi quét thời gian từ khóe mắt lúc 11:59. Mọi người xung quanh đều kêu nóng. Rõ ràng là đã nửa đêm rồi, nhiệt độ càng lúc càng cao. Ngay cả điều hòa không khí ở sân bay cũng không dùng được nữa. Cả sân bay rất nóng. Dường như ngay cả không khí cũng không lưu thông nữa. Bố tôi đổ mồ hôi như lợn, vừa chạy vừa nghỉ ngơi một chút. Nóng quá. Tại sao nó nóng hơn ở Thái Lan? Tôi nhìn hắn một cái. Sắp hết nóng rồi. Bây giờ là 12 giờ. Nhà ga bắt đầu phát sóng thời gian. Một khoảnh khắc của âm thanh điện tử. Trái tim tôi run lên. Quay đầu nhìn ra ngoài cửa sổ. Một cơn gió lạnh bên ngoài cửa sổ thổi qua tuyết. Trong không khí tối đen đột nhiên có bông tuyết rơi xuống. Đầu tiên là 1 hoặc 2 miếng tuyết, sau đó tuyết rơi dày đặc. Trên kính nhanh chóng phủ một lớp hơi nước màu trắng. Người qua đường bên cạnh thốt lên không thể nào. Tuyết rơi rồi. Tôi đi có khiếu nại gì? Một thanh niên hào hứng mở điện thoại, bắt đầu ghi hình. Mọi người xung quanh đều đến bên cửa sổ xem náo nhiệt. Cuộc sống ồn ào, thảo luận lớn về kỳ quan này. Không ai biết về cái chết sắp tới. Tôi hiểu đây là ngày tận thế. Cái lạnh bắt đầu rồi. Dường như chỉ trong nháy mắt, nhiệt độ đã giảm xuống. Mẹ tôi xoa nổi da gà trên cánh tay. Đột nhiên tự hỏi tại sao đột nhiên cảm thấy hơi lạnh. Tôi cau mày. Tôi không thể đi muộn hơn nữa, bởi vì không lâu nữa nơi này sẽ biến thành địa ngục băng giá.
Ngay sau đó chúng tôi đến nhà để xe dưới lòng đất. Tôi nhanh chóng vào ghế lái, khởi động xe. Bố tôi ngồi trong xe, trông căng thẳng. Chuyện quái gì vậy? Sao đột nhiên tuyết rơi? Tôi liếc nhìn nhiệt độ trên bảng điều khiển. Dưới âm 10 độ. Chỉ trong 5 phút, nhiệt độ giảm hơn 40 độ. Và đó mới chỉ là khởi đầu. Tôi khởi động xe và bật gió ấm lên. Do chênh lệch nhiệt độ nghiêm trọng, mẹ tôi run lên vì lạnh. Mùa đông này cũng không lạnh như vậy đâu. Tôi quay đầu lại, nhìn vẻ mặt hoảng loạn của họ. Tôi nói với họ, con mơ thấy mình biết trước chuyện này, bao gồm cả hàng hóa dự trữ mấy ngày trước. Mặc dù điều này nghe có vẻ không thể, nhưng bên ngoài trời đầy tuyết lại làm cho chuyện này trở nên đáng tin. Giờ chúng ta làm gì? Tôi lái vô lăng xuống đường cao tốc, cố gắng bình tĩnh an ủi bố mẹ đừng sợ. Mọi thứ đã sẵn sàng, chúng ta kiên trì, chắc chắn sẽ qua được. Gió ấm trong xe dần dần không còn nóng như vậy nữa, bởi vì nhiệt độ bên ngoài đang giảm mạnh. Ít hơn 20 phút, nhiệt độ giảm thêm 10 độ nữa, bây giờ đã gần âm 20 độ C rồi. Tôi tưởng sẽ về nhà dễ dàng, nhưng lại phát hiện hàng dài xếp thành hàng dài ở ngã tư đường cao tốc. Đội trưởng không nhìn thấy đâu. Tôi đập vô lăng. Tệ thật, tôi không bao giờ nghĩ rằng sẽ có vấn đề khi xuống đường cao tốc. Bây giờ cả trước và sau đều bị chặn, chúng tôi không thể đi được. Những âm thanh chói tai xung quanh. Rất nhiều tài xế đang tức giận bấm còi, nhưng không ai dám mở cửa xe xông xuống, bởi vì chuyện xảy ra đột ngột. Hầu hết mọi người đều mặc áo cộc tay. Bây giờ đi xuống không lâu nữa sẽ bị diệt vong. Chỉ có trên xe thổi gió ấm mới có cơ hội sống sót. Trong khi tôi tự hỏi phải làm gì. Phía trước, giọng nói của nhân viên phát ra từ loa. Nhiệt độ giảm mạnh, xin vui lòng giữ ấm, giữ trật tự, đi qua có trật tự. Cuối cùng, 1 giờ sau, tôi lái xe đến nhà. Trong nhà lạnh như hầm băng. May mà bây giờ điện vẫn chưa bị hỏng. Tôi nhanh chóng bật điều hòa lên, thổi nửa ngày mới ấm lên. Sau một thời gian dài, tôi cầm điều khiển từ xa lên và mở tivi. Chỉ có một tin tức khẩn cấp, là nhắc nhở cư dân làm tốt công tác ứng phó với nhiệt độ bất thường, chú ý chống lạnh để sưởi ấm. Dù sao thời gian quá ngắn, mới qua nửa ngày thôi, nhưng vòng tròn bạn bè đã nổi rồi. Sau khi tôi mở điện thoại mới phát hiện, chủ đề làm mát đã được tìm kiếm nóng rồi. Tất cả mọi người đều đang thảo luận sôi nổi. Bên này chúng tôi đột nhiên hạ nhiệt rồi. Ở nhà bây giờ nhiệt độ là âm 20 độ rồi. Tình huống gì? Vòng tròn bạn cũng vậy. Trước khi đi ngủ còn nóng không được. Cảnh báo nhiệt độ cao cũng được đưa ra. Kết quả là nửa đêm bị đông lạnh đánh thức. Cửa sổ đóng băng rồi. Tuyết đã đến mắt cá chân rồi. Tôi vẫn chưa thức dậy à? Tôi cau mày, hiển nhiên bây giờ mọi người đều không nhận ra mức độ nghiêm trọng của vấn đề, hay là một thái độ thờ ơ đang thảo luận vấn đề này. Nhưng tôi không phải là đức mẹ, cũng không muốn làm con chim đầu đàn. Nhưng do dự một lúc, tôi vẫn gửi một cái oa bâu. Có thể là ngày tận thế, tìm cách tích trữ hàng trong trường hợp cần thiết. Bởi vì theo chủ đề nóng, trên oa bâu của tôi nhanh chóng có thêm vài bình luận. Học sinh tiểu học xem phim quá nhiều rồi, còn tích trữ vật tư, đây chỉ là thời tiết tự nhiên bất thường, tạo ra sự hoảng loạn gì. Tôi cũng cảm thấy như ngày tận thế. Trận động đất khủng khiếp quá, không trữ được đủ phải không? Muốn tích trữ bạn tích trữ. Sau đó tôi thở dài tắt điện thoại. Tôi vào phòng khách, nhìn bố đứng bên cửa sổ, mặt buồn bã. Quan tâm thuyết phục đi nghỉ ngơi thêm một chút đi. Tối qua cũng ngủ không ngon. Tiết kiệm năng lượng, khó khăn vẫn còn ở phía trước. Khi nằm trên giường, sự mệt mỏi bị kìm nén mới thoát ra khỏi cơ thể tôi, đổ ra ngoài. Mấy ngày trước bận rộn, tôi gần như đã nghĩ đến một tai nạn bất ngờ. Tất cả đã hoàn thiện một lần, bây giờ cuối cùng cũng có thể nghỉ ngơi một chút. Cái này một giấc ngủ sâu chết người. Trong mơ tôi dường như rơi vào biển băng cực lạnh, như thể dạ dày đầy nước, cảm thấy không thở được. Đột nhiên tôi bị một hơi thở đánh thức. Hóa ra là chăn che mũi và miệng. Tôi vội vàng ngồi thở sâu. Lúc này mới từ từ bình tĩnh lại từ trong sợ hãi. Nhưng ngoài cửa lại có tiếng hét của mẹ tôi. Đầu tiên là ngọn đuốc của nữ thần tự do, phủ đầy tuyết dày. Ngay cả sa mạc xung quanh kim tự tháp, không ai sống sót. Chuyên gia hỏi đeo kính, giải thích cho camera, đây chỉ là một đợt lạnh do sự bùng phát của thuốc mặt trời. Thời tiết sẽ sớm qua thôi, đừng để người dân hoảng sợ. Tôi đứng bên cửa sổ nhìn trời tuyết rơi dày đặc phát ra cười lạnh, bởi vì tôi đã biết trước khi đợt lạnh đến. Ngôn ngữ, vì vậy tôi đã chuẩn bị tất cả các loại vật tư vài ngày trước. Ngoài ra còn có một loạt các công cụ giữ nhiệt khi tôi nghĩ về những thông tin còn thiếu. Rồi đột nhiên có tiếng hét của mẹ tôi trong phòng khách. Tôi vội chạy ra ngoài, tìm thấy bố mẹ tôi đang đứng bên cửa sổ. Mẹ tôi bịt miệng. Bố tôi là một gương mặt nặng nề,
Hóa ra tuyết ngoài cửa sổ không chỉ không đổ chuông, ngay cả nhiệt độ cũng ngày càng thấp. Một đêm trôi qua, cả thế giới đã hoàn toàn bị đóng băng. Nhìn đi, mọi nơi đều là màu trắng. Bố tôi nhỏ giọng an ủi, đừng sợ. Nhà chúng ta có rất nhiều thứ, không sao đâu. Mẹ tôi gật đầu trong nước mắt. Sau đó tôi đột nhiên cảm thấy trời lạnh, ăn một bữa lẩu nóng là thoải mái nhất. Vừa vặn đáy nồi và nước chấm đều đã sẵn sàng. Trước đây mua rất nhiều, thế là tôi lấp đầy cả một cái bàn. Chất nền bơ hơi cay từ từ tan chảy trong nước nóng, nhanh chóng sôi lên, pha trộn với hương thơm cay. Con người nên sống tốt hơn trong thời kỳ cuối. Không biết ngày mai sẽ xảy ra chuyện gì. Có lẽ một nồi lẩu ấm áp, nó sẽ cho chúng tôi thêm dũng khí để đối mặt với thảm họa chưa biết. Sau khi ăn xong tôi liền ngồi trên ghế trải điện thoại di động. Nếu nhớ không nhầm, vài ngày nữa sẽ bị cắt hoàn toàn nước và điện. Chưa kể đến việc ngắt kết nối. Tôi muốn tận dụng thời gian này để xem bên ngoài thế nào. Tin tức đã được cập nhật, số người chết trên toàn thế giới vì nhiệt độ thấp này. Những người này hầu hết là những kẻ lang thang không có nơi nào để đi. Trước thảm họa bất ngờ, không có khả năng kháng cự, nhân loại đứng trước thiên tai này dễ bị tổn thương như kiến. Mở vòng kết nối bạn bè, bầu không khí đùa giỡn ngày hôm qua đã rõ ràng rồi. Đấy đã biến mất. Hầu như mọi người đều đang thảo luận về việc hạ nhiệt này. Nhà tôi đã xuống dưới không rồi, bật điều hòa không khí cũng không dùng được nữa thì sao? Lần hạ nhiệt này sẽ kéo dài bao lâu? Các chuyên gia cho rằng đây chỉ là tạm thời. Tôi thấy bên cạnh đều bắt đầu mùa không tệ rồi. Đây là thảm họa trên toàn thế giới. Khí băng đã đến, nhân loại sắp tuyệt chủng rồi. Tôi thở dài. Họ lo ngại về thảm họa sắp xảy ra trong tương lai. Chưa biết gì cả. Nhiệt độ âm 40 độ sẽ chỉ duy trì được 1 hoặc 2 ngày. Chẳng bao lâu nữa nhiệt độ sẽ tiếp tục giảm. Địa ngục đã bắt đầu rồi. Chắc chắn rồi. Vào nửa đêm ngày thứ 3, tôi bị đánh thức vì lạnh. Sau khi tôi tỉnh dậy vì lạnh mới phát hiện trong nhà lạnh lạ thường. Ngay cả hơi thở cũng ngưng tụ lại. Tôi thực sự cảm thấy như mình đang ngủ trong một hầm băng. Ngay cả khi được bao phủ bởi chăn bông dày, toàn thân cũng lạnh lẽo. Tôi thở phào nhẹ nhõm, ngạc nhiên khi thấy nó biến thành màu trắng. Tim tôi đập thình thịch. Tôi lập tức đến trước máy điều hòa. Quả nhiên màn hình điều hòa hoàn toàn tối rồi, không còn hoạt động nữa. Ngày thứ 3 của thời tiết lạnh giá, nhà tôi mất điện rồi. Bố mẹ tôi cũng bị đóng băng không chịu nổi. Lúc nói chuyện toàn là khí trắng. Lạnh quá, nước tắt điều hòa rồi. Tôi nhìn nhiệt kế trên tường. Dưới âm 45 độ, bố tôi trông cũng tệ lắm. Nhấn công tắc đèn. Mất điện rồi. Giọng bố tôi nghiêm túc lên. Không phải đã đặt lò nướng sao? Bố sẽ đốt củi. Tối nay chúng ta sẽ ngủ quanh bếp. Để đối phó với mất điện, tôi đã lắp lò than và lò nướng trong nhà. Nhưng lò than thông gió không tốt, dễ bị ngộ độc. Cho nên trước tiên lấy lò nướng khẩn cấp. Bố tôi đang cầm một bó củi, đốt lửa trong bếp. Chúng tôi ngồi trên tấm thảm bên cạnh, ngủ trong tối ngủ, củi đang cháy. Mặc dù không thể so sánh với điều hòa không nhưng cũng ấm lên rất nhiều. Nhìn ngọn lửa đang đập, nghe tiếng gỗ vỡ vụn bên tai. Một cơn buồn ngủ từ từ ập đến não. Tôi nhắm mắt lại. Sau khi mất điện, mọi thứ hoàn toàn mất kiểm soát. Vì thời tiết quá lạnh, tòa nhà đã không còn tài sản. Dưới lầu có tiếng kính vỡ. Tôi nhìn xuống, tâm thần chấn động. Có người đã không chịu được đói lạnh bắt đầu tấn công cửa hàng, đập vỡ kính rồi xông vào đập vỡ. Tim tôi đập thình thịch. Trước khi nhìn vào phòng chứa đồ, bỏ qua sự nguy hiểm của điều này, nhà tôi tích trữ nhiều đồ như vậy. Một khi bị phát hiện hậu quả rất khó tưởng tượng. Khi tôi hoảng loạn, cửa nhà tôi thật sự truyền đến tiếng đập cửa. Đây là ngày thứ 4 của ngày tận thế lạnh giá. Cửa sổ sớm đã bị tuyết dày bao phủ. Do thiếu vật tư, hàng xóm bên cạnh đã bắt đầu đánh đập, cướp bóc và đốt cháy. Rất nhanh cửa nhà tôi cũng bị đập vỡ. Bố tôi ra hiệu cho tôi nắm lấy vũ khí, nắm tay và chân, tiến về phía cửa. Tiếng chửi thề của đàn ông, tiếng vọng trong hành lang đóng cửa. Mở cửa ra. Có đồ ăn không? Lấy nó ra cho chúng tôi. Cả nhà chúng tôi nhìn nhau. Không ai được phát ra âm thanh. Chúng ta không phải Đức mẹ. Gia đình anh ấy từng làm phiền tôi trước đây. Tôi không có nhiều lòng tốt như vậy. Tôi biết có người trong nhà anh. Mấy ngày trước các người còn cải tạo đây. Nếu không mở cửa, tôi sẽ đập cửa. Sau khi không nhận được câu trả lời, anh ta bắt đầu đập mạnh vào cửa. Trái tim tôi run đến giọng nói khàn khàn. May mắn thay, điều tồi tệ nhất đã không xảy ra. Cửa nhà tôi khá chắc chắn. Sau đó mắng một tiếng rồi kẹp xuống. Chỉ là lúc này ai cũng đóng cửa. Họ cũng không được tốt. Những ngày tới, chúng tôi ở nhà mỗi ngày. Tất cả chăn đều được lấy ra và chất đống trên giường. Nhưng cho dù trên người có mấy lớp chăn, ban đêm chân vẫn lạnh. Trật tự hoàn toàn rối loạn. Hàng ngày dưới lầu đều có thể truyền đến tiếng làm việc vặt. 1 tháng sau, củi và than của chúng ta đã chạm đáy rồi.
Mặc dù đã tiết kiệm rồi, nhưng vẫn sắp hết. Ngay khi chúng tôi đang kiệt sức, đột nhiên có tiếng gõ cửa. Bố tôi cứ tưởng đó là anh chàng kia. Cảnh giác bước qua. Kết quả trong mắt mèo nhìn thấy lại là nghiệp vụ tiên sinh. Chủ sở hữu cộng đồng, không có gì để sưởi ấm trong nhà. Chúng ta sẽ đến khu rừng ngoại ông để đốn củi. Quay lại đốt, các bạn có muốn cùng nhau không? Hắn cũng không đợi chúng tôi trả lời, tự nói. Đội sẽ tập trung ở cổng cộng đồng lúc 10 giờ. Chúng ta sẽ trở về trước khi mặt trời lặn. Nói xong hắn lại đi gõ cửa nhà tiếp theo. Nhưng trong chốc lát lại có tiếng người phụ nữ phàn nàn. Bệnh thần kinh. Bạn có biết chúng tôi trả bao nhiêu phí nghiệp vụ một năm không? Các bạn không nên cắt lại cho chúng tôi dùng sao? Hơn nữa nhà tôi cũng hết đồ ăn. Nhanh chóng gửi đồ ăn, có nghe thấy không? Nghiệp vụ đang cười. Sau khi mắng anh ta vài câu cảm thấy không vui. Đơn giản là không để ý đến cô ta và tiếp tục đi về phía trước. Bố tôi trông xấu xí. Bố sẽ đi theo để xem hai mẹ con đang đợi ở nhà. Định mở cửa. Mẹ tôi đang vội, em sẽ đi với anh. Một mình anh có thể bao nhiêu củi? Tôi thở dài, hai người đừng tranh cãi nữa. Ở đây con quen thuộc nhất, và con có áo lông vũ dày. Để con đi. Xuống dưới nhà. Gần đây đã tụ tập rất nhiều người, đa số là người trẻ. Nghiệp vụ lấy một cái loa lớn ở phía trước hét lên, các chủ sở hữu đang gặp phải thảm họa. Mọi người phải làm việc cùng nhau để tồn tại. Mọi người đều biết chúng ta không thể chịu được nhiệt độ này lâu. Có một khu rừng ở ngoại ông phía đông. Chúng ta có thể đi chặt một ít củi về nhà để sưởi ấm. Đi ngay. Chúng ta phải về trước khi mặt trời lặn. Hầu như không ai nói gì. Rất ít người trong nhà có nhiều đồ ăn như vậy. Nửa tháng, về cơ bản là giới hạn sinh tồn của người bình thường. Giờ mọi người đều lạnh và đói. Hoàn toàn dựa vào niềm tin sống sót. Tuyết ngày càng lớn. Bầu trời giữa trưa cũng xám xịt. Bầu trời đầy những bông tuyết đang bay. Ngay khi tôi không thể giữ được nữa, nghiệp vụ ở phía trước đột nhiên lên tiếng. Hãy cắt càng nhiều càng tốt. Giảm số lần. Trong nháy mắt, khu rừng nhỏ đầy người. Mọi người cầm dao, điên cuồng chặt cây. Khi đi ra, tôi mang theo một giỏ đầy củi. Ngay khi tôi chuẩn bị quay về, một mảnh nhỏ màu xám thu hút sự chú ý của tôi. Tôi lén chạy qua, đưa tay vào trong tuyết. Một con thỏ chết còng cứng đờ. Nó nằm trong tay tôi. Tôi dùng thân thể để che khuất tầm nhìn của người khác, không để lại dấu vết. Con thỏ nhét vào lưng. Nhà tôi còn ít đồ ăn. Chỉ là có thể cầm được bao lâu, không ai nói được. Lúc này không ai ghét bỏ vật tư quá nhiều. Vừa định quay lưng bỏ đi, rồi tôi thấy một người đàn ông đang nhìn tôi. Hắn không nói gì, chỉ gật đầu với tôi và bỏ đi. Tôi hơi ngạc nhiên. Ngay lập tức nhận ra người đàn ông đó là tòa nhà phía trước. Bình thường gặp chúng tôi đều sẽ chào hỏi. Trong lòng tôi có rất nhiều thứ. Quyết định buổi tối làm xong thỏ đi tặng cho hắn một bát. Đừng để ý. Tôi cũng không thể giả vờ không nhìn thấy. Sau đó nghiệp vụ nhìn bầu trời. Chúng ta phải đi thôi. Nếu không thì trời sẽ tối khi về. Chúng ta đều phải chết cóng. Chẳng mấy chốc tôi đã về đến nhà, đốt lửa ngay lập tức. Bởi vì trời quá lạnh. Mặt trời lặn, đường chân trời dần nhuộm màu mực. Bóng tối bao phủ bầu trời. Nhìn thấy bố mẹ tôi có chút thất vọng. Tôi lấy con thỏ đó ra và vui lên. Xem đây là cái gì. Con nhặt nó dưới gốc cây. Mắt mẹ tôi như cái bóng đèn vậy. Một chút là sáng lên. Nhạc nhà chúng ta thật là tiểu phúc tinh. Nhiều người như vậy đều không thấy. Con đã nhặt nó lên. Sau đó bố tôi đã biến con thỏ này thành đêm nay. Bữa ăn vô tình lại qua 1 tháng nữa. Nhà chúng tôi chỉ còn lại củi cuối cùng. Ngay cả thức ăn cũng không còn nữa. Những gì sắp phải đối mặt là cái lạnh vô tận. Nhiệt độ đã giảm xuống âm 60 độ. Trời đất, dường như chỉ còn lại 3 người chúng tôi. Hơi thở, và chúng tôi có lẽ sẽ không thể chịu đựng được nữa. Tôi mang theo khóc lóc cười nói phong thủy thay phiên nhau chuyển cha. Kiếp sau con sẽ làm bố. Chăm sóc bố. Bố nhìn chằm chằm, nhóc con nói gì vậy? Lão tử luôn là bố con. Người đàn ông hơn 50 tuổi đột nhiên đỏ mắt. Bố không có khả năng. Chăm sóc 2 người không tốt. Tôi gật đầu trong nước mắt. Hơi cười khổ. Có thể sống lại một đời. Tôi vẫn không thể thoát khỏi số phận này sao? Cũng là thảm họa lạnh giá. Không biết phải kéo dài bao lâu. Chúng tôi có thể kiên trì đến bây giờ đã cố gắng hết sức rồi. Khi tôi nhắm mắt trong tuyệt vọng, trong phòng khách tivi đột nhiên chuyển đến yếu ớt tiếng kêu. Nhưng âm thanh từ bên trong, nó làm chúng tôi khóc. Chống đói rét là sự kiện lớn liên quan đến toàn nhân loại. Lực lượng quốc gia đã tiến hành cứu hộ. Hiện tại, trụ sở chỉ huy chống thảm họa đã triển khai cứu hộ.
Đội cứu hộ đã bắt đầu giải cứu các bên. Một số khu vực cung điện đã được khôi phục. Tin vào sự bền bỉ của cuộc sống. Cầu nguyện cho phép màu của cuộc sống. Xin mọi người giữ chặt. Chúng tôi sẽ không bỏ cuộc. Tôi thấy cảnh này. Ôn TV khóc lóc. Có người dùng giọng yếu ớt nói với bên ngoài, còn ai còn sống không? Đó là đội cứu hộ. Tôi khóc và đáp lại bầu trời đêm. Tôi đây.